Vâng, xin chào mọi người. Thì hôm nay thì tiếp tục cái series phần mềm AutoCAD trên máy cắt dây. Tôi sẽ hướng dẫn các bác là trong cái phần gọi là phần AutoCAD, phần giao diện làm việc của AutoCAD. Đó. Thì các bác sẽ vào cái icon này, Right Cut này. Đấy. Thì nó hiện ra cái bảng này, Select card này. Thì các bác để chọn vào cái node 1 này, Number 1 này để chọn vào làm việc, cái môi trường làm việc nó, hoặc là chọn demo là mô phỏng các label, chọn node 1 này chẳng hạn, vào môi trường làm việc trực tiếp của nó. Thì đây nó hiện cái bảng này lên. Cái bảng này nó có chữ là continue last start này, nghĩa là tiếp tục là cắt tiếp cái hình trước mà mình đang cắt dở chẳng hạn. Đó có cái hình mà trước chúng ta đang gia công dở, cắt dở đấy, hoặc mô phỏng dở ấy. Thì ở đây chúng ta có phần nếu mà end cái chương trình này đi, vào work start và stop, ok, có nghĩa là chúng ta kết thúc cái chương trình cũ đi, thì chúng ta sẽ có là cái open file này. Thì chúng ta có thể là chọn cái file bất kỳ, file dạng đuôi là tsk nhé. Tsk là cái file mà cái đuôi dùng trong cái phần mềm Right Cut, AutoCAD này. Đấy, chung 01 hoặc chung này, open ra. Đó, tôi đã mở cái file chung đấy, hình chữ nhật này. Đây, thì các bác thấy cũng thấy giao diện của cái phần mềm AutoCAD này rồi đấy. Thì cái giao diện của nó thì ở trên thì có cái tọa độ của các trục X, Y, U, V. Đó, tọa độ chạy ở trên phần mềm nó như thế nào nó sẽ báo lên đây. Tiếp theo là open file là cái tôi vừa nói này, để chúng ta mở cái file và chúng ta đã lập trình và lưu vào rồi. Tiếp theo là work start là cái bắt đầu thôi. Bắt đầu tôi sẽ nói cái work start sau. Đó, thì môi trường làm việc của nó là khi mà chúng ta có một file rồi, chúng ta open file lên thì cách thức thứ tự làm việc của nó sẽ là chúng sẽ bật motor con dây bằng F6 này, bật xung F7 này, bật bơm nước lên, rồi chọn tốc độ đi, chọn tốc độ, cái speed này là tốc độ. Đấy, chọn tốc độ đang chọn 600 này. Cái sim tốc độ tối đa, đây 1500 đi. Ok. Đấy. Sau đó chúng ta sẽ vào work start. Trong bảng work start này sẽ có là start này. Cái start mode này là chạy, cái start này là chạy có xung này, có tải này. Cái dưới là chạy không tải này, không xung ấy. Và đó. Và cái hướng này, start direct hướng bắt đầu, hướng tiến, forward là tiến, backward là lùi. Power end segment có nghĩa là nó hỏi là có dừng lại những cái điểm đầu mút không, chỉ ra cái điểm ở trên hình nhé, ví dụ điểm này, hình này, hình này, hình này. Thì đây là chọn no pause là không dừng, pause là có dừng. Giờ những cái khác như là vị trí bắt đầu, chúng ta có thể chọn vị trí bắt đầu ở bất kỳ cái tọa độ trên cái hình vẽ này, hoặc là vị trí dừng. Work loop là số lần lặp lại. Delay, nếu mà chạy bình thường thì chúng ta ấn ok là máy sẽ chạy thôi. Đó, đấy là cái quy trình mà chúng ta mở file và cho máy cắt. Thì ở dưới này nó sẽ hiển thị cái bước của motor X, Y, U, V. Đấy, này, đây dưới này sẽ hiện tốc độ. Đó. Đây là trạng thái đang bật xung, tắt xung đi thì nó sẽ là tắt xung thì nó sẽ không hiện này lên. Đấy, tắt xung, bật xung nó hiện đỏ lên này, tắt xung và mờ đi này. Đó. Thì trong giao diện của cái phần mềm AutoCAD này nữa thì nó còn cái setting này. Trong phần setting này thì chúng ta có thể là có một số cái tab ở trong này, nhất là tab motor. Tab motor này thì chúng ta có thể là đổi hướng của motor X, Y, U, V. Thì cái này chúng ta sẽ xác định hướng dương của các cái motor X, Y, U, V cho nó chuẩn quy định. Nếu mà cái hướng nào của trục nào đó nó bị ngược chẳng hạn thì chúng ta phải đổi hướng bằng cách là tích vào đây, là chuyển sang hướng ngược lại là hướng dương. Đó. Dưới là XY motor driver.